Hey there, I have a quick question for you. Do you want to sound like a native when you open your mouth and speak Vietnamese? If you're nodding yes, then my friend, please stop relying on textbooks and apps like Duolingo. Native Vietnamese speakers sound very different from what Duolingo teaches you, and it only teaches you Northern Vietnamese. No hate to the owl, but it's time to upgrade. In today's video, I'm going to introduce you to 3 words that real Vietnamese people actually say in real life. Yes, only 3 words, because 3 is a magic number. And let's not be greedy here. Trust me, your brain doesn't need to juggle more than 3 words in this short video. We keep it simple, folks. So, let's get started. Starting with number 1. Luôn luôn, meaning always. Duolingo is all about this one. They love it. They can't get enough of it. But guess what? Real people don't use it. My parents don't, my sisters don't, my friends don't, even dogs and cats don't. What do we actually say? We say lúc nào cũng, lúc nào cũng, lúc nào cũng. Lúc itself means when. So all together, lúc nào cũng means always, all the time, or all the freaking time. Get out of here, little Duolingo owl. Lúc nào cũng annoying. And how do you use lúc nào cũng in a sentence? Here are some examples. Anh ấy lúc nào cũng mệt. He's always tired. Cô ấy lúc nào cũng lười. She's always lazy. Tôi lúc nào cũng hát. I sing all the time. Yo. Yeah, lúc nào cũng. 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 Yeah. Lúc nào cũng. Lúc nào cũng. Lúc nào cũng. Lúc nào cũng. Now is the time to practice. How many lúc nào cũng can you hear? Mấy bữa nay thời tiết lúc nào cũng thất thường. Trời lúc nào cũng mưa. Hồi sáng nay tôi vừa mới bước chân ra đường thì dẫm phải bãi chó. Đường lúc nào cũng ướt nên tôi bị té. Cái mặt tôi nó va phải bịch ni lông. Trong cái bịch ni lông đó nó có vài cọng tóc màu đen nữa. Lúc nào cũng gặp tóc. Hồi bữa đi ăn bánh xèo tôi ăn phải 3 cọng tóc trong cái chén nước mắm. Sao tôi lúc nào cũng xui vậy? If you start using lúc nào cũng in daily conversation, you will sound much better and 100% like a native. Number 2. Và, which means and. It's a very common word and used all the time in written language, but in real life, we don't use it. Duolingo is just having fun with you, but I'm here to really hook you up. Save và for your novels and use với lại to sound like a true Vietnamese pro. By using với lại, you can cover all the meanings of and, with, and also. Anh với lại em, ba với lại má, chị với lại em, đàn ông với lại đàn bà, con trai với lại con gái, với lại thịt chó với lại thịt mèo, hủ tiếu với lại bánh canh, xôi gấc với lại xôi mặn, bánh mì với lại xíu mại. Tôi yêu tiếng Việt với lại tiếng lòng của em, với lại. Now take some examples in sentences. Anh ấy thích táo với lại chuối. He likes apples and bananas. Em lúc nào cũng ăn phở với lại mắm tôm. I always eat phở with shrimp paste. Trời đang mưa với lại bão. It's raining also storming. Now let's practice your listening. Hôm qua tôi mới tới chỗ làm được vài phút thì có con nhỏ kia bước vào tiệm mua trà sữa. Nó đặt 3 ly trà sữa với lại 2 bịch bánh tráng. Xong nó gọi thêm 2 ly trà đá với lại 3 bịch bánh tráng, với lại 5 đĩa mì xào mang về. Ăn xong nó mới chợt nhớ là quên mang theo tiền. Nó hỏi ở đây có quẹt thẻ không? Tôi nói không. Tôi cũng nói thêm,
Với lại ở đây cũng không chuyển khoản hay trao đổi thân xác gì hết. Con nhỏ bối rối với lại ngạc nhiên trả lời. Vậy cho em thiếu ngày mai em trả được không? Nghe xong tôi liền lấy dép phang nó một cú thật mạnh. So how many với lại did you hear? Number 3. But we normally say nhưng. That's what Duolingo also teaches you. But still the teacher would say nhưng mà. Nhưng mà. Nhưng mà. In daily Vietnamese, we love adding little words to make things flow more naturally. So, next time you want to flex your Vietnamese skills, just remember, nhưng mà is the way to go. Because honestly, just saying nhưng is like showing up to a party in a suit, but forgetting your pants. And now, let's get the party started. Music on! Nhưng mà nhưng mà nhưng mà mà nhưng mà nhưng mà nhưng mà nhưng mà nhưng mà nhưng mà mà nhưng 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 mà what? Now let's see how we use nhưng mà in a sentence. Lông lùn nhưng mà khoai không lùn. Long is short but khoai is not short. Sơn thông minh nhưng mà làm biếng. Sơn is smart but lazy. Tôi ngu nhưng mà chăm chỉ. I'm dumb but diligent. Tuần trước tôi có cuộc phỏng vấn online trên Zoom nhưng mà mạng hơi chậm. Cái anh phỏng vấn tôi tên là Hiếu Kỳ nhưng mà ảnh rất hiếu động. Anh hỏi tôi, em muốn lương một tháng bao nhiêu? Tôi ngập ngừng vài phút, sau đó trả lời, dạ, mẹ em đã già yếu bệnh tật nên em cũng muốn giúp đỡ mẹ. Nhưng mà em khoái cái iPhone 16 mới ra quá. Anh phỏng vấn hỏi lại, vậy em nói con số cụ thể anh nghe xem. Em muốn lương cũng thật cao, nhưng mà em nghĩ công ty không thể trả đủ, nên thôi, anh trả bao nhiêu em cũng chấp nhận. Nhưng mà anh ơi, wifi câu ké hàng xóm nó yếu quá, em... Now, let's use casual nhưng mà and watch your fluency level go up faster than my caffeine intake after a long night editing videos. Nhưng mà, I don't drink coffee. I think you didn't like the video, nhưng mà you actually loved it. I'm not asking you for likes, shares, or subscribes. Nhưng mà if you are fed up with Duolingo, think about taking lessons with me. I won't teach you how to give a hoot like an owl, I promise. Booking a lesson is easier than pronouncing Nguyễn. Just follow the links in the description and let's get started.